Thanh Mai mến chào quý vị đến với kênh Việt ngữ của hệ thống truyền thông Asian Media Network. Thưa quý vị, trong chương trình Giấc mơ đến Mỹ hay còn gọi là My American Dream, đây là một chương trình thiết thực gửi đến quý vị những thông tin cập nhật liên quan đến vấn đề di trú. Những người đầu tư vào con đường L1 hay là EB5 để được đặt chân đến Mỹ. Và người đồng hành cùng với chúng tôi trong chương trình này là chị Cathy Nguyễn, giám đốc điều hành công ty Truly Wonder, trụ sở tọa lạc tại Austin, Texas. Visa L1 dành cho doanh nhân là visa ngắn nhất để các bạn đặt chân đến Mỹ một cách nhanh nhất, hiệu quả nhất và thẻ xanh. Visa L1 này là con đường ngắn nhất, nhanh nhất để quý vị có công ty ở Việt Nam để mua hay là partner với công ty bên Mỹ. Thì cái con đường ngắn nhất đó là 3 đến 4 đến 6 tháng là dài nhất là quý vị đã đặt chân đến Mỹ với Visa L1. Trong suốt thời gian mà chị làm về vấn đề di trú hơn 12 năm qua, thì chị đã giúp thành công bao nhiêu trường hợp những thân chủ qua đây qua diện L1 thưa chị? Con số thì chúng ta không thể đếm được, nhưng mà mỗi năm có khoảng 5 đến 10 những hồ sơ chúng tôi giúp các bạn đấy mua bán những công ty nhỏ và vừa, tiệm nail, tiệm nhà hàng, tiệm giặt, tiệm may và ngay cả những cái công ty xuất nhập khẩu chúng tôi giúp rất nhiều. Và đậu cái tỷ lệ đậu L1 thì 100%. Thế còn người ta đi qua bên này xong người ta muốn làm thêm về tiếp tục để làm EB1C có thẻ xanh, hoặc là người ta đầu tư thêm vào EB5 thì cũng đều, tất cả những mọi người đều muốn có thẻ xanh là đều được chấp nhận hết, tại vì cái visa này và cái EB1C này thì nó rất là đơn giản. Các bạn chỉ có tiền và các bạn đầu tư tạo công việc làm là được approve, và cái thời gian rất là nhanh như các bạn biết đấy. Và các bạn cần phải tư vấn với những công ty các bạn tin tưởng được và các người ta có điều kiện, thì đó là cái điều kiện tiên quyết nhất, là nên các bạn nên tìm những công ty tốt, những cái business tốt sẵn ở bên này để giúp các bạn đi được cái con đường ngắn như thế này để tạo ra thêm công ăn việc làm và bỏ vốn thêm vào cho kinh tế Mỹ. Chúng tôi xin mời luật sư Gabriel trở lại với chị em chúng tôi để Gabriel sẽ nói cho quý vị thêm về những con đường, những điều kiện để quý vị được hiểu biết thêm về cái chương trình này. Can you tell us a little bit about this program? Is it true that Visa L1 is the fastest lead time right now? L1 is one of the fastest visas that's available. But the real question for L1 is, do you have a good partner? Do you have a sizable amount to invest if you're going to expand your own business? Because with L1, the real question is qualifications. It is true that L1 can be a very fast path to a non-immigrant status in the United States, and within a fairly short period, sometimes within a year of arriving in the United States, there's a path to green card. But L1 also has a lot of requirements and can be rather costly. So there are a number of factors to consider. Thank you. So when you say the fastest, what is the lead time? Estimate, don't have to be exact, but based on the current situation, what you think will be the estimate lead time? If somebody start the process as of today, how soon can they come to America? Well, there are two primary paths. There's the merging or with a U.S. company, which is to say expanding to the United States via merger with a U.S. company. That usually is a faster path for executive transfer because it's not. It doesn't have the requirements of a new office. The second path is to set up a new office as a branch of your Vietnamese company, and this path can be somewhat slower, especially for the green card. But in my estimation, if you're partnering with a very reliable and established U.S. company, it can be as little as 3 to 6 months. If you're setting up your own new office, it's going to take longer. It's probably going to be more like 5 to 10 months. And during that time, so you advise to buy the existing one instead of expand your network or business from Vietnam to America?
correct? I think there are many circumstances where buying an existing business is the correct option, and there are other circumstances where that would not be the correct option. Generally speaking, if you can find a very good partner in the United States, then purchasing and partnering is the best option. But if you can't find that good partner, then you're better off applying yourself than partnering with a less reputable or an unqualified company. I see. So with that, what business would you recommend the applicant to purchase if they would like the easiest or the fastest way to come to America? Well, it really depends on their past work experience. Those with experience in particular industries will find a smoother approval if they continue working within the industry in which they gained their wealth, they gained their experience. So, for example, if you run a company that sells cosmetics, or a company that sells some sort of product manufactured in Vietnam, and you expand to the United States to sell those products further, that really makes sense as an expansion, a new office in the United States. It doesn't necessarily make sense to partner with a new company. If, for example, you run a nail salon chain, and you need to open something in the United States, you're much better off partnering with an existing company, because they're going to have all the licensing, they're going to have all the infrastructure and the employees in place in the United States for you to succeed, which you won't be in position to put together in a new office as easily. So basically, different circumstances do require a different approach generally for L1. Thank you. So with that, I'm going to go back to Kathy. Hi, chị Kathy. Với những gì luật sư Gabriel vừa mới trình bày, con đường ngắn nhất đi qua Mỹ qua diện đầu tư L1. Nếu như mà mình mua một cái business đã có sẵn ở Mỹ thì cái đường đi theo như lời luật sư nói là khoảng chừng 6 tháng. Nhưng nếu mà mình triển khai cái business của mình, công ty của mình từ Việt Nam mà mở thêm chi nhánh ở Mỹ thì có thể mất lâu hơn. Vậy thì thưa với chị Kathy, với những chia sẻ vừa rồi của luật sư Gabriel, thì nếu như có ai đó muốn mua một cái business mà đã có sẵn ở Mỹ này, thì hiện giờ chị có những cái business gì để có thể giới thiệu đến với khách hàng? Cảm ơn Thanh Mai. Như là chúng tôi làm cái công việc trợ giúp doanh nhân bên Việt Nam mở công ty và mua bán công ty ở bên Mỹ để phục vụ cho cái mục đích thứ nhất là expansion, tức là mở rộng thêm kinh doanh từ Việt Nam qua Mỹ. Và the past cho đến bây giờ chúng tôi sẵn sàng có những cái công ty tốt, có những cái ví dụ như là những cái tiệm như luật sư có nói là nếu các bạn đang làm nail thì các bạn mua nail, và nếu các bạn làm mà nhà hàng ở Việt Nam thì các bạn mua nhà hàng. Thì luật không bắt buộc các bạn phải đúng một ngành nghề, nhưng mà luật sư có mention là như chúng tôi cũng có nói, đó là những công ty nào đã và đang hoạt động bên Mỹ, có income, có tất cả những giấy phép, có employee, những người làm và những có nguồn khách hàng sẵn, thì đó là cái cách tốt nhất để các bạn mua hay là partner up với, thì nó nhanh hơn như từ 3 tháng đến 6 tháng mà thôi. Và chúng tôi luôn luôn có những cái business nhỏ như vậy, giá thì cũng từ 250 đến 500.000 hoặc là gần 1 triệu, thì tùy vào cái ước muốn của quý vị làm như thế nào. Chúng tôi luôn luôn có những cái business và đã từng có những cái business sẵn sàng cho các bạn mua và partner với để phục vụ cho các bạn trong cái visa này. Thank you, chị Kathy. Và come back to Attorney Gabriel. Earlier you mentioned that to come as the L1 visa and to purchase existing business or partner with a current business in the US, they come with condition. Can you go over the list of conditions? Right. So under the L1 program, one of the goals is to increase employment. In fact, that's the primary goal of all of the immigration programs. And so for an existing business, they usually already have employees.
And so if the existing business is on the precipice of going out of business or is not showing a profit, a lot of times it's preserving those jobs is something that the government, it's in particular DOL and USCIS, they look favorably upon and are more likely to approve. So that's why sometimes an established company, also established companies avoid the requirement of having to set up a new office, which are additional evidence that is required for a new office setup. So there are a few benefits to partnering with existing companies, especially companies that are established and have a tax record and have employees. These are the kind of companies that are good partners. So then what that mean the current business that they partnership with or they're going to purchase have to be profitable, right? No, it doesn't have to be profitable. And in fact, being sort of flatline or slightly unprofitable is totally fine because they're going to invest a significant amount into the business, and and that investment is going to be used under a new business plan to hopefully demonstrate growth, to expand the job opportunities, etc. That will be the plan that we present to the government. So as long as with the new investment opportunity will help the business expanding or grow, and or that or even just keeping the same jobs. But yes, keep the same job. Now, from the time that they purchase the business, and then when can they get a green card? Well, I would say the fastest they could get a green card is they could start the application 1 year later. I don't think that it's always the best strategy to apply as soon as you're eligible, because you're going to have a lot of eligibility in L1, which is a very good status. And sometimes it's better to build your resume to solidify the company a little bit longer. But 1 year, I think, is the minimum time. I would usually recommend a bit longer than that. So after 1 year, since the time that they purchased the business and already in America managing the business, they can apply for the green card. How long does it take to apply for green card, and what is the requirement for that? So the basic requirements are that you're creating jobs and you're expanding the business. There are a lot of details to that, but those are the basic requirements, and that is actually a very fast process. The EB-1C process especially for executives is exceptionally fast, and is one of the fastest of all the visa types. When you say fast, how long? I mean that it should be 45 days to get a result. Wow, that's amazing. Chị Cathy, chị có thể summarize lại những gì mà em với luật sư Gabriel vừa mới em hỏi luật sư Gabriel và đã được luật sư trình bày đó. Nói tóm lại thì cái visa L1 là chúng tôi đã phải nói là định nghĩa cho cái visa L1 này là con đường ngắn nhất, nhanh nhất để quý vị có công ty ở Việt Nam để mua, hay là partner với công ty bên Mỹ đã có thuế, đã có sẵn employee. Nó không bắt buộc quý vị phải có lời, nhưng nếu quý vị có lời rồi thì giúp cho quý vị có một cuộc sống ổn định hơn trước khi bước chân vào Mỹ. Thì chúng tôi luôn là muốn quý vị mua một cái công ty đang có sẵn công ăn việc làm, có sẵn thuế má, có sẵn, và trong có một cái quá trình họ đã hoạt động ở bên Mỹ rồi, họ đã có thị trường bên Mỹ rồi. Thì cái con đường ngắn nhất đó là 3 đến 4 đến 6 tháng là dài nhất, là quý vị đã đặt chân đến Mỹ với visa L1. Và 1 năm sau khi quý vị đã kinh doanh, quý vị đầu tư thêm một ít số vốn thêm vào đó, muốn thêm công nhân viên, rồi chúng ta sẽ có thể apply cho green card mà gọi là EB-1C, đấy là từ khoảng 45 ngày là quý vị đã có kết quả cho thẻ xanh cho cả gia đình rồi. Thì nói tóm lại, chúng tôi xin nói rất ngắn gọn và đúng với nghĩa của nó là visa L1 dành cho doanh nhân là visa ngắn nhất để các bạn đặt chân đến Mỹ một cách nhanh nhất, hiệu quả nhất, và thẻ xanh rất là hiệu quả nếu quý vị cứ tiếp tục bỏ vốn và muốn thêm người làm. Thì đó là một phần thưởng rất quý giá cho những quý vị đã có công ty bên Việt Nam.
Dạ vâng. Cảm ơn chị Cathy, và khi mà chị nói đến cái này thì cái số tiền mà người ta phải bỏ ra để đầu tư cho chương trình L1 visa là khoảng bao nhiêu thưa chị? Cái vốn đầu tiên để quý vị đặt chân đến Mỹ bằng visa L1 ấy, thì chúng tôi vẫn thường nói là càng nhiều càng tốt, nhưng mà ít nhất là phải 250.000 đô để mua một cái business nhỏ và vừa nào đó, và tùy theo cái sở trường kinh doanh hoặc là cái ý muốn kinh doanh của quý vị bên Mỹ, càng cao càng tốt. Và khi quý vị đã kinh doanh được khoảng 1 năm ở bên Mỹ rồi thì quý vị bỏ thêm khoảng 150.000 và muốn thêm chừng 3-4 công nhân viên nữa, thì đó là tối đa, đó là không có mức tối đa, nhưng mà tối thiểu là 250.000 để bước qua đây, và khoảng 150 200.000 để làm thẻ xanh. Thành ra nếu quý vị có khả năng thì càng nhiều vốn thì càng tốt, còn không thì đấy là cái mức của chúng ta nói đến khoảng là 400 đến 500 nghìn là mức tối thiểu để quý vị có thể L1 rồi tiến đến thẻ xanh. Dạ vâng, cảm ơn chị. Nếu mà so ra thì cái vốn khoảng 400-500 nghìn vẫn ít hơn là EB5 và lại đi nhanh hơn là EB5, đúng không chị? Đúng rồi Thanh Mai, nhanh rất nhiều và ít hơn rất nhiều. Và một cái điều mà rất là unique ở đây, tức là đặc biệt ở đây là quý vị trực tiếp nhìn thấy vốn đến của quý vị có kết quả ngay. Muốn thêm người và tiền lời hàng tháng quý vị nhìn thấy và quý vị control được, tức là quý vị làm chủ được cái business của quý vị. Còn EV5 thì vốn nhiều hơn và quý vị chắc chắn là khi vô EV5 thì họ cho quý vị biết hàng quý hàng tháng là tiền nó grow như thế nào, nhưng mà quý vị cũng không trực tiếp kinh doanh được. Thì đó là hai cái khác biệt của L1 và EB5. Dạ vâng. Going back to Attorney Gabriel, so with the L1 visa, can you tell a little bit about the family, especially when those that have younger children, they can come to the U.S. with the whole family? Yes, they should be able to. The family should be able to immediately enter with L2 dependent visas. The L2 visa for children would allow them to go to public school wherever they have a residence. And for the wife, for the spouse, there could be an application process depending on the sponsor for work authorization. It depends, though. That's not always available. So basically, when they come to America, the kid can go to school for free education from K1 to 12th grade or high school. Yes, wherever their residence is. Okay. Yes. And then college, they have to pay tuition, certainly international student. Well, at least initially. With L1, you can get a domestic. It depends on the state rules. In Texas, for example, after 1 year on L1, the kids would be residents, at least limited residents, which would get them some level of discount. Sure. Okay. Now, what about to apply to get for mortgage, to buy a home, buy a house, or to buy a car? What requirement do they need as an L1 visa? So generally speaking, for a car loan, they're looking for proof of income, which you're able to provide with an L1 generally. For a mortgage, you need to negotiate with your lender. Most people here on L1 don't have a sufficient credit without a cosigner because of they won't have sufficient history to their credit in the USA to get at least a reasonably rated mortgage. You will have to work with a lender and potentially a cosigner to get a mortgage. So at least if you haven't been here after you've been here several years, it will be much easier. Yeah, thank you. Như vậy thì nếu như mà họ thấy online có những cái công ty bán, hoặc là người quen của họ nói là quen biết ai đó rồi nói có cái tiệm đó ở cái tiểu bang hay thành phố đó bán, thì có thể liên lạc với chị để giúp để lo vấn đề giấy tờ. Vâng, được, chúng tôi sẵn sàng giúp đỡ các bạn để mà tìm hiểu thêm về những công ty đó, công ty như thế nào rõ ràng. Chúng tôi cũng có thể bay đến nơi đó để giúp quý vị để mà tìm hiểu thêm về công ty các bạn muốn mua, hoặc là gia đình các bạn như thế nào đó trên nguyên tắc của
một professional, tức là chúng tôi không đặt vấn đề thiên vị trong này, chúng tôi sẽ giúp các bạn vô tư để mà hướng dẫn các bạn đi cho đúng đường. I want to say thank to chị Kathy and Attorney Gabriel for very informative conversation today. Mến chúc tất cả quý khán thính giả có một mùa lễ Giáng sinh thật an bình, hạnh phúc và một năm mới tràn đầy niềm tin, tràn đầy những thành công, may mắn đang chờ đón quý vị. Xin mến chào.